cô gái trẻ để quên chìa khóa ngoài cửa, và một kẻ lạ mặt đã xông vào phòng. Khi cô phát hiện ra thì đã muộn. Hắn ta chĩa dao về phía cô, rạch lên cánh tay và bắt cô liếm nó. Hắn đánh cô ngã xuống giường và đe dọa Adrian sẽ giết chết hai mẹ con nếu cô dám kháng cự. Lúc này Nicholas, con của cô, thức giấc gọi mẹ. Sau khi dỗ dành Nicholas ngủ, Jonathan đã bắt cô tuân theo ý muốn của hắn ta. Giờ thì cười đi, cởi ra. Adrian sợ hãi làm theo lời hắn. Khi chụp ảnh xong, hắn đã cưỡng hiếp Adrian. Cô chỉ im lặng chịu đựng, ngay cả cử động cũng không dám. Sau khi xong việc, hắn ép cô chụp ảnh. Cười đi. Cảm ơn cô, dễ chịu lắm. Adrian đã chẳng thể ngủ cả đêm. Sau khi hắn ta rời đi, cô đã đẩy thứ chết tiệt đó ra khỏi người và chụp ảnh vết thương để làm bằng chứng. Cô không dám báo cảnh sát. Vì lo sợ điều này sẽ ảnh hưởng đến Nicholas, nên quyết định lưu lại chứng cứ và làm việc đó sau. Ngày hôm sau, dù cơ thể vẫn còn đau nhức, Adrian không thể từ chối khi Nicholas nài nỉ muốn ra biển chơi. Cô không muốn cậu bé phải trải qua một kỳ nghỉ lễ buồn tẻ và cô đơn. Adrian đã trải qua một đêm kinh hoàng. Cô đã bị Jonathan cưỡng hiếp nhiều lần trong suốt 3 tiếng rưỡi. Cô hoàn toàn kiệt sức và ngủ thiếp đi. Khi tỉnh dậy thì Nicholas đã trôi ra ngoài biển xa. Cô không thể ngờ Jonathan lại chính là người ra cứu thằng bé và bị chết đuối. Jonathan cũng đã chết. Cô buông bỏ những chuyện đau lòng và chỉ giữ lại những hình ảnh đẹp của gia đình về kỳ nghỉ. Nhưng cha của Jonathan, ông Bruce, khi nhìn thấy những bức ảnh cho rằng cô đã hại chết con trai ông, nên ông đã lên kế hoạch trả thù tàn nhẫn. Khi ông Bruce vừa rút kim tiêm ra, may mắn thay, Adrian đến kịp thời, cứu sống Nicholas trong gang tấc. Tuy nhiên, cô biết rõ âm mưu của ông ta không chỉ dừng lại ở đây, mà còn muốn hủy hoại tất cả những gì cô có. Quyết không để yên, Adrian đã đập phá nhà ông và một cuộc đối mặt căng thẳng nổ ra. Trong lúc trò chuyện, ông Bruce đã bí mật bỏ thuốc ngủ vào tách trà của cô, nhưng Adrian hoàn toàn không hề hay biết. Adrian đã gặp Jonathan trên bãi biển và cậu ta đã vô tình chụp phải những bức ảnh hớ hanh của cô. Adrian thừa nhận Jonathan đã thu hút cô và cô cũng cảm thấy cô đơn khi không có chồng bên cạnh. Nhưng Adrian chưa bao giờ quyến rũ cậu ta. Và đúng như bà Nancy, vợ ông đã viết, cô đã bỏ mặc cậu ta. Cô thực sự muốn cậu ta chết. Cô cũng chia sẻ, sau khi về London, Adrian đã có thai. Mặc dù cô luôn mong muốn có con, nhưng cô đành phải phá bỏ vì cô không thể chắc chắn bố đứa trẻ là ai. Ngay cả khi gặp bà Nancy, cơ cùng không thể nói lên sự thật khi biết bà ấy đã bị ung thư giai đoạn cuối. Lúc này thuốc ngủ bắt đầu phát huy tác dụng. Adrian nhanh chóng rơi vào trạng thái mơ màng và ngã xuống. Ông Boyce cho rằng cô không có chứng cứ và ông chỉ tin vào những gì ông tưởng tượng ra. Không một chút do dự, ông rời bỏ cô, tiến thẳng đến bệnh viện để kết thúc mọi thứ. Tuy nhiên, tình yêu mãnh liệt của một người mẹ đã đánh thức Adrian. Cô vội vã uống một ca cà phê lớn và lập tức chạy đến bệnh viện. Ông Boyce lúc này đã tiếp cận Nicholas và tình thế càng trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Khi ông Boyce chuẩn bị thực hiện hành động cuối cùng, một tiếng gọi yếu ớt của Nicholas trong cơn mê đã khiến ông bừng tỉnh. Mẹ ơi! Điều này đã kéo ông ấy trở lại với lương tâm. Những nút thắt bấy lâu nay dần được tháo gỡ. Robert cuối cùng cũng nhận ra tất cả sự thật. Cúi đầu xin lỗi Adrian. Nicholas tỉnh lại sau nhiều ngày hôn mê. Cậu bé không còn xa lạ hay lạnh lùng với mẹ như trước nữa. Thầy Bruce dù vẫn còn vết thương trong lòng, quyết định đốt bỏ quá khứ đau đớn. Bà Nancy vốn đã dựng nên một câu chuyện chỉ với một vài bức ảnh không rõ ràng. Dù có nhiều chi tiết chính xác, tuy nhiên bà đã che giấu một vài sự thật và cũng giống như một số nhà văn khác, tô vẽ nên một câu chuyện hấp dẫn theo cách nghĩ của bà ấy. Có một vài chi tiết ông Bruce đã bỏ qua khi bà Nancy thông báo tin buồn cho Sasha, người yêu của Jonathan. Mẹ cô gái đã thờ ơ cúp máy. Sasha vì sao lại bỏ về và không đến viếng tang Jonathan vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải. Catherine và Robert đã hoàn tất thủ tục ly hôn, dù sự nghiệp của Catherine tạm thời bị đình chỉ. Điều quan trọng nhất đối với cô lúc này không phải là công việc hay danh tiếng, mà là gia đình. Cô biết rằng chỉ có gia đình mới là điều thực sự vững chãi, là nơi cô tìm thấy sự an ủi và hy vọng trong một khởi đầu mới.